Giờ cảm thấy mệt mỏi khi ngồi hàng giờ trước màn hình, chờ đợi một cặp tiền tệ Forex di chuyển vài bip. Nếu như bạn đang tìm kiếm một thị trường có thể mang đến lợi nhuận bùng nổ chỉ trong vài phút, thì chỉ số US30 Dow Jones Industrial Average chính là đấu trường không dành cho người yếu tim. Đây là nơi những cơ hội khổng lồ mở ra, nhưng cũng là nơi để tài khoản dễ bốc hơi nhanh nhất. Trong video ngày hôm nay thì kênh eTrading sẽ cùng bạn giải mã cặn kẽ về giao dịch US30 trên nền tảng Xnet, từ cấu trúc hợp đồng, đặc tính riêng biệt, cho đến những thực chiến giúp bạn chinh phục con quái vật đầy biến động này. Đây là channel Xtrading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Xtrading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với Xtrading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà Xtrading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Xtrading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh Xtrading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Bây giờ thì mình sẽ cùng nhau giải phẫu chỉ số US30 trên nền tảng của Xnet nhé. Đây là giao diện của web terminal của Xnet. Và đầu tiên, để chúng ta xem được cái mã US30 thì chúng ta sẽ nhấn vào đây. Sau đó thì các bạn tìm cho mình biểu tượng ký hiệu của US30 là US30 nhé. Đây thì nó sẽ hiện ra, thì chúng ta sẽ nhấn vào thêm dấu cộng. Thì lúc này nó sẽ hiện ra US30 cho mình. Bây giờ thì mình sẽ thêm nó vào trong biểu đồ nhé. Rồi, đây chính là biểu đồ của US30. Mình ấn cái này đi ha. Hiện tại thì ở đây mình đang có dùng một lệnh buy vàng lúc nãy. Và ở trên MT5 ấy thì ký hiệu của nó sẽ là US30 và trên nền tảng Xnet Terminal cũng US30 nhé. Đây chính là sản phẩm phái sinh của chỉ số Dow Jones. Và giờ giao dịch của nó thì gần như là 24/5, nhưng giai đoạn sôi động nhất sẽ rơi vào buổi tối theo giờ Việt Nam, theo phiên Mỹ. Vào giờ Việt Nam sẽ là từ 8 giờ rưỡi tối. Và đây chính là thời điểm biến động dữ dội, nơi mà các cơ hội và rủi ro đều phơi bày ra. Và giá trị hợp đồng của nó sai chỉ cần duy trì 100 boy thôi, thì với lệnh 0.1 bạn đã có thể lãi khổng lồ hàng chục USD. Và đòn bẩy tài chính của nó thì có thể phóng đại lên. Vì vậy thì cái việc tính toán khối lượng thì rất là quan trọng nhé. Về phí speed và phí qua đêm thì chúng ta sẽ cùng xem cái thông tin của sản phẩm này ha. Đây, ở đây thì nó sẽ hiện ra đầy đủ cho các bạn này. Và ở sàn Xnet ấy, thì sẽ cung cấp speed cạnh tranh tùy theo loại tài khoản Standard, Pro hay là Real Speed. Nhưng nếu như bạn là một swing trader thì đừng quả qua swap. Một lệnh giữ qua đêm có thể tăng chi phí lên đáng kể, đặc biệt là khi thị trường đi ngược xu hướng. Còn đòn bẩy thì đây chính là một cái ưu điểm rất là lớn của Xnet, bởi vì Xnet hỗ trợ các bạn đòn bẩy lên đến vô cực, nhưng nó cũng sẽ đi kèm với rủi ro rất là cao, cho nên khi mà các bạn sử dụng đòn bẩy thì nên chú ý an toàn ha. Thứ hai sẽ là đặc tính cốt lõi của US30. Bây giờ mình sẽ trả lời cho câu hỏi US30 vì sao được gọi là cỗ máy in tiền nhưng cũng là ngọn núi lửa tiềm ẩn rủi ro. Đầu tiên là vì biến động của nó rất là khủng khiếp. Trong một ngày thì US30 có thể chạy từ vài trăm cho đến là cả nghìn boy. Một chuyển động nhỏ của trên biểu đồ Forex mà khi đặt cạnh với US30 thì sẽ trở nên mờ nhạt. Thứ hai là nhạy cảm với tin tức Mỹ. Các báo cáo như là non-farm này hay là lãi suất từ FOMC hay là chỉ số lạm phát CPI có thể biến biểu đồ US30 trở thành một cơn lốc xoáy, và trader thiếu nhiều kinh nghiệm trong thị trường sẽ thường bị cuốn theo tin tức và trả giá bằng tài khoản của chính mình. Thứ ba là hành vi theo phiên. Trong phiên Á và đầu phiên Âu thì US30 thường ngủ yên và dao động rất là nhỏ, nhưng khi đồng hồ điểm 20 giờ 30 chính thức bước vào phiên Mỹ, cánh cửa phố Wall mở ra và đó chính là lúc US30 bùng nổ. Hiểu được nhịp điều này thì bạn đã nắm trong tay chìa khóa để chọn đúng thời điểm vào lệnh. Và ở trên chính là những cái lý thuyết cơ bản về chỉ số US30, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về hai chiến lược thực chiến với chỉ số US30 nhé. Chiến lược đầu tiên sẽ là breakout phiên Mỹ. US30 thường tích lũy trong phiên Á và Âu, và khi thị trường Mỹ mở cửa thì giá có xu hướng phá vỡ vùng đi ngang đó. Trader có kinh nghiệm sẽ chờ xác nhận phá vỡ rồi mới vào lệnh, tận dụng sóng lớn khi mà thị trường bước vào phiên sôi động nhất. Và chiến lược thứ hai chính là supply and demand trên khung H4 và H1. Đây chính là nơi phe mua và phe bán để lại nhiều dấu chân nhất. Khi mà giá quay lại các vùng cung và cầu mạnh thì trader có thể chờ đợi tin tức tín hiệu xác nhận rồi vào lệnh ngược xu hướng. Đây chính là cách tận dụng chính sự hung hãn của US30 để biến nó thành lợi thế cho chính mình. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cụ thể hơn ha. Mình ví dụ nha, đây là mình đang để trên cái biểu đồ của H4. Và trên cái khung H4 này thì các bạn nhìn sơ qua có thể thấy
ở đây nó đang có một cái vùng hỗ trợ rất là mạnh này. Vùng giá này đang test về rất là nhiều lần rồi. Khi mà vùng giá này phá vỡ thêm một lần nữa thì ngay cái điểm này các bạn có thể vào một lệnh mua. Và SL thì chúng ta sẽ đặt dưới khoảng tầm này. SL thì chúng ta đặt khoảng tầm này là ok nhất ha. Ngược lại, nếu như mà nó đã phá vỡ luôn cái khoảng này luôn ấy thì chúng ta có thể biến cái vùng hỗ trợ này thành vùng kháng cự và đặt lệnh sell ngay tại cái điểm này. Còn SL của lệnh sell thì chúng ta có thể đặt trên vùng cản này ha. Đây là cái vùng cản lớn của US30 này. Đấy là cái cách mà các bạn giao dịch với hỗ trợ và kháng cự. Và để mà tìm điểm vào lệnh đẹp hơn ấy, thì khi chúng ta vẽ được cái lệnh trên cái H4 rồi thì sau đó chúng ta sẽ dời về những khung nhỏ hơn như là M5, M15 để mà chúng ta tìm cái điểm vào lệnh hợp lý nhất có thể nhé. US30 không dành cho tất cả mọi người, nó là cơ hội lớn nhưng chỉ thực sự trở thành cỗ máy in tiền khi mà bạn có kiến thức vững vàng và kỷ luật thép. Hãy luôn tính toán lót sai cẩn thận và stop loss là bắt buộc và hãy thận trọng với đòn bẩy. Nếu như bạn muốn bước vào đấu trường này thì hãy trang bị cho mình sự hiểu biết, rèn luyện kỹ năng và quan trọng nhất là hãy coi quản lý rủi ro là một người bạn đồng hành nhé. Nếu như cảm thấy video này hữu ích, hãy nhấn like và đăng ký kênh của Trading và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích và chiến lược thực chiến khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.